còn chưa đầy ở công sở, tan ca lang thang ngoài đường, nhìn lên trời và rồi tôi nhìn xuống đất. Thôi thôi đi nhanh về nhà, chụp cái mình lên đầu và rồi đi ngủ nhà. Giữa cái đất Sài Gòn đầy bộn bề, sao con đường này dài đến thế? Tôi muốn đi xa nơi đây, để một nơi tôi được làm chính tôi. Đi về đâu để được bình yên? Đi về đâu để được thanh thơi? Trong bao ngày qua, trong bao ngày bên ngoài. Bạn bè tôi ơi, hôm nay là ngày đi. Chập tối đã vậy trời còn mưa to khiến bụng bề kẹt và ngập lối, ngã lưng được một tiếng nghĩ đến công việc của ngày mai lại lắc đầu và chán ngán khi mà mọi thứ đã quá tải. Sài Gòn này mệt mỏi thì biết dựa vào ai, hỏi khắp cả Việt Nam từ Cà Mau tới Lào Cai. Over you see, tôi đã khách phòng gói và đi ngủ, có chập mắt trôi qua ngày mai tất cả lại trở về quy củ. Stop, khoan một ý định chợt lóe sáng, cuộc đời này có bao nhiêu phải sống sao cho thật đáng. Dẹp hết công việc cả sếp và dự án, xếp ba lô và đi thôi khi mà trời vừa rạng sáng. Đi thật xa để trở về như là Subin đã nói, đồng hành cùng người mình thương, dẹp hết thị phi và giả dối, tìm đến bình yên, ung dung và tự tại. Trên con xe cũ kỹ mình cùng qua những cung đường dài, những nơi mà ta đi qua để từng dấu chân ở lại. Cả nguồn sống thu bé lại bằng con xe và bờ vai. Trời đất bao la có chắc mọi thứ sẽ dung hòa, tuy vạn vật vẫn sinh sôi nhưng mà nói chung là ngày hôm nay là đi chơi, không quan tâm phần còn lại. Nắm chặt tay trên những hành trình để biết niềm vui còn tồn tại. Bạn bè tôi ơi, hôm nay là ngày đi chơi.